Vietnamese alphabets. There are 29 alphabets. Bảng chữ cái. A, á, ơ, bờ, cờ, giờ, đờ, e, ê, cờ, hờ, y, ca, l, m, n, o, ô, ơ, p, q, r, t, t, u, ư, v, x, y. There are 12 vowels, nguyên âm. A, á, ơ, e, ê, y, o, ô, ơ, u, ư, y. Five tones, âm điệu. Sắc, quyền, hỏi, ngã, nặng. Now listen and repeat after me. 29 Vietnamese alphabet, bảng, chữ, cái. A, á, ơ, bờ, cờ, giờ, đờ, e, ê, gờ, hờ, y, ca, l, m, n, o, ô, ơ, p, q, r, s, t, u, ư, v, x, y. 12 vowels, nguyên âm. A, á, ơ, e, ê, y, o, ô, ơ, u, ư, y. Five tones, âm điệu. Sắc, quyền, hỏi, ngã, nặng. Goodbye.